Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Sự giàu có của quốc gia Hồi giáo Ả Rập Xê Út là không thể bàn cãi. Nhưng sự giàu có hiện tại của đất nước này đang dựa chủ yếu vào dầu mỏ. Để có thể dần tách khỏi sự phụ thuộc vào tài nguyên thiên nhiên, Ả Rập Xê Út đã lên ý tưởng và xây dựng những dự án, những thành phố không tưởng. Đây chính là những công trình được định hướng trở thành thỏi nam châm hút khách du lịch đến với Ả Rập Xê Út. Vậy những công trình siêu tưởng nào đang được xây dựng ở đất nước này? Độ hoành tráng của chúng ra sao? Chúng có gì đặc biệt? Mời các bạn đến với video hôm nay của chúng tôi để cùng tìm hiểu. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Cái tên đầu tiên chúng ta sẽ nhắc đến ngày hôm nay chắc chắn là thành phố ốp kính Gia Lai. Gia Lai nằm trong dự án lớn mang tên NEOM, dự án 500 tỷ đô la Mỹ của Ả Rập Xê Út. Khi hoàn thành, thành phố sẽ rộng 200 m và dài tới 170 km. Cư dân có thể di chuyển giữa hai đầu thành phố chỉ trong vòng 20 phút nhờ vào đường sắt cao tốc. Thành phố có mặt ngoài bằng gương, cao khoảng 500 m, vượt qua tòa nhà Empire State cao 450 m và tháp Eiffel 330 m. Gia Lai sẽ là nơi cư trú của 9 triệu dân và được xây dựng trên diện tích khoảng 34 km². Thành phố có đầy đủ tiện ích như công viên công cộng, khu vực cho người đi bộ, trường học, nơi làm việc. Cư dân có thể tiếp cận mọi tiện ích chỉ trong vòng 5 phút đi bộ. Thành phố sẽ vận hành bằng 100% năng lượng tái tạo. Theo thiết kế, thành phố trong tương lai sẽ không có đường xá, ô tô và do vậy không tạo khí thải. Mọi tiện ích được bố trí nằm chung quanh các khu dân cư. Mỗi quảng trường nhỏ hay khối dân cư có khả năng tự cung, tự cấp thực phẩm và các tiện ích như cửa hàng, trường học để phục vụ nhu cầu thiết yếu của cư dân chỉ trong vòng 5 phút đi bộ hoặc đạp xe. Khi hoàn thành, sẽ có chuyến tàu siêu tốc để di chuyển dọc theo Gia Lai, với hành trình dài nhất không bao giờ quá 20 phút. Thái tử Mohammed bin Salman lần đầu công bố kế hoạch xây dựng Gia Lai vào tháng 1 năm 2021. Dự án giúp đa dạng hóa nền kinh tế của Ả Rập Xê Út, giảm sự phụ thuộc vào dầu mỏ. Gia Lai nằm ở tỉnh Tabuk, Tây Bắc Ả Rập Xê Út. Từ đây, có thể di chuyển tới 40% các địa điểm trên thế giới chỉ trong vòng 6 tiếng bằng đường hàng không. Khí hậu trong thành phố được duy trì ôn hòa quanh năm. Bên cạnh đó, những không gian mở và xanh xuyên suốt thành phố sẽ giúp tăng cảm giác thoải mái cho những ai sinh sống, làm việc và ghé thăm nơi này. Như ở trên chúng tôi cũng đã nói, siêu công trình kiến trúc Gia Lai chỉ là một phần trong dự án đại đô thị NEOM, ước tính trị giá 500 tỷ đô la Mỹ của Ả Rập Xê Út. Dự án NEOM có tổng diện tích hơn 26.500 km², là giải pháp đô thị mới mà theo giới chức Riyadh công bố, nhằm thực hiện các cam kết phát triển xanh và bền vững, không gây hại tới môi trường của nước này, hướng đến mục tiêu đạt được mức phát thải ròng bằng không vào năm 2060. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với dự án khu nghỉ dưỡng trượt tuyết trên sa mạc Trojena. Ả Rập Xê Út là quốc gia dầu mỏ hàng đầu thế giới, nơi chủ yếu là sa mạc. Nhưng vương quốc Trung Đông này đã khởi động đại dự án táo bạo, trở thành trung tâm thể thao mùa đông hàng đầu trên thế giới. Năm 2021, Ả Rập Xê Út thông báo đã giành được quyền đăng cai Đại hội Thể thao mùa đông châu Á, sắp tới vào năm 2029. Sự kiện này sẽ được Ả Rập Xê Út tổ chức tại Trojena Resort, một khu nghỉ mát trượt tuyết và hoạt động ngoài trời khổng lồ rộng 60 km², nằm giữa sa mạc được thiết kế bởi các tên tuổi lớn trong ngành kiến trúc như Zaha Hadid, Architect, UN Studio, Erdas, Lava và Bura Robert. Trojena được dự kiến hoàn thành vào năm 2026 như một phần của dự án NEOM,
một siêu thành phố tương lai sử dụng năng lượng tái tạo mà chúng tôi đã nhắc ở trên. Khu nghỉ mát cung cấp dịch vụ trượt tuyết ngoài trời quanh năm, hiện đang được xây dựng cách bờ biển vịnh Aqaba khoảng 50 km, trong một khu vực miền núi có độ cao từ 1.500m đến 2.600m. Đây sẽ là địa điểm đầu tiên trên đất nước Ả Rập Xê Út có thể trượt tuyết ngoài trời. 70% lượng tuyết ở Trojena sẽ là tuyết nhân tạo. Quy hoạch tổng thể của dự án được thiết kế bởi Lava. Công ty đồng thời cũng đang phát triển một công trình dạng đường hầm được mô tả như một ngôi làng gấp khúc theo hướng thẳng đứng của tương lai, cũng nằm trong siêu thành phố Neom. Bên cạnh ngôi làng này sẽ là một hồ nước ngọt nhân tạo do Burao Robert thiết kế, trong khi đó Zaha Hadid Architect sẽ thiết kế nhiều yếu tố khác của dự án. Tổng cộng, dự án sẽ có hơn 3.600 phòng khách sạn và 2.200 ngôi nhà. Cuối cùng, chúng ta sẽ đến với dự án New Maruba ở thủ đô Riyadh. Sau thành phố ốp kính Gia Lai, khu nghỉ dưỡng trượt tuyết trên sa mạc Trojena. Đây là dự án mới nhất mà Ả Rập Xê Út công bố trong kế hoạch tầm nhìn 2030. Ả Rập Xê Út đặt mục tiêu phát triển khu trung tâm thành phố hiện đại và lớn nhất thế giới, New Maruba, ở thủ đô Riyadh như một phần trong kế hoạch tầm nhìn 2030 của quốc gia vùng vịnh. Đáng chú ý là trong dự án này chính là công trình mocap, có nghĩa là khối lập phương trong tiếng Ả Rập, nổi bật với các công nghệ tiên tiến nhất do chính công ty New Maruba Development phụ trách. Quỹ đầu tư công của Ả Rập Xê Út cho biết, mocap sẽ đủ lớn để chứa 20 tòa nhà Empire. Thiết kế của mocap sẽ mang tính tiên phong và là một trong những công trình lớn nhất thế giới, chiều cao 400m, chiều rộng 400m và chiều dài 400m. Hình khối của mocap sẽ đảm bảo sử dụng tối đa không gian để chứa các công nghệ cần thiết cho sự phát triển biểu tượng này. Bên ngoài khối lập phương này lấy cảm hứng từ phong cách kiến trúc Nadi truyền thống, còn bên trong sử dụng công nghệ kỹ thuật số ảo với hình ảnh 3 chiều tối tân nhất, tạo ra điểm đến nhập vai đầu tiên trên thế giới. Khu New Maruba sẽ được xây dựng trên diện tích 19 km vuông, trong đó có 25 triệu m2 diện tích sàn, với hơn 104.000 căn hộ, 9.000 phòng khách sạn và hơn 980.000 m2 không gian phục vụ nhu cầu mua sắm. Ngoài ra, dự án còn bao gồm 1,4 triệu m2 văn phòng, 620.000 m2 cho hoạt động giải trí và 1,8 triệu m2 không gian cho các cơ sở công cộng. New Maruba sẽ được xây dựng dựa trên tính bền vững, bao gồm nhiều khu vực cây xanh, đường đi bộ và xe đạp, nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống, thúc đẩy lối sống lành mạnh, năng động và các hoạt động cộng đồng. Một bảo tàng, một đại học về công nghệ và thiết kế, một nhà hát và 80 địa điểm văn hóa và giải trí sẽ được xây dựng. Dự kiến quận này có thể chứa được hàng trăm nghìn cư dân. New Maruba được giới thiệu mang đến trải nghiệm sống, làm việc và giải trí độc đáo trong bán kính 15 phút đi bộ và sẽ có hệ thống giao thông nội bộ riêng. Khu vực này cách 20 phút lái xe từ sân bay quốc tế King Khalid của thủ đô Riyadh. New Maruba là dự án mới nhất trong danh sách các dự án khổng lồ của Ả Rập Xê Út, là nỗ lực chính của chính phủ nhằm góp phần phát triển bất động sản và cơ sở hạ tầng địa phương, đồng thời đa dạng hóa các nguồn thu nhập cho nền kinh tế của nước này. Dự kiến sẽ bổ sung gần 48 tỷ đô la Mỹ vào GDP phi dầu mỏ và tạo ra 334.000 việc làm trực tiếp và gián tiếp vào năm 2030, khi dự án hoàn thành. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với những dự án siêu tường của Ả Rập Xê Út. Đây thật sự là những dự án đến từ tương lai đúng không các bạn?
Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.